Thi đấu bo ba, em trẻ và đồng đội tại giáo dục thua 0-3 Talent. Được coi là một trong những streamer hàng đầu đấu trường chân lý Việt Nam, thế nên bất kỳ trận đấu nào dù là livestream hay đánh giải thì em trẻ cũng đều nhận được sự quan tâm của đông đảo kỳ thủ Việt. Mới đây, nam streamer này đã có một buổi giao lưu 4v4 cùng với đội ngũ Talent, trong đó đội giáo dục của anh chàng này bao gồm 4 thành viên là em trẻ, Stunis, Fit, Royal, Green, Bong, đổi người sau mỗi trận. Tuy nhiên, khác với sự kỳ vọng của cộng đồng game thủ về một trận long tranh hổ đấu, Talent đã giành chiến thắng áp đảo trong trận đấu bo 3 với chiến thắng 3-0, thi đấu thêm ván đấu thứ 3 để giao lưu. Tất nhiên, trận giao hữu này hoàn toàn không nói lên kỹ năng của các kỳ thủ giáo dục cũng như Talent, nhưng nó phần nào cho thấy Talent đang sở hữu một phong độ rất cao và những tuyển thủ này hoàn toàn có thể đưa tên tuổi của khu vực Việt Nam tỏa sáng tại đấu trường quốc tế trong thời gian sắp tới.